Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Vậy, nước Việt Nam của chúng ta năm 1945, 80 năm trước, lớn ra sao? Dân số là bao nhiêu triệu người? Đâu là những khó khăn mà cha ông ta từng phải đối đầu? Buổi đầu lập quốc, thật nhiều thách thức. Trước hết, hãy dành một chút để nói về quan hệ với các nước láng giềng và các nước lớn. Với Trung Quốc, ngày 18 tháng 1 năm 1950, Trung Quốc đã chính thức công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Sự kiện này là một thắng lợi ngoại giao lớn, chấm dứt giai đoạn chiến đấu trong vòng vây của Việt Nam và là bước mở đầu quan trọng cho việc thiết lập quan hệ với các nước anh em khác. Các quốc gia công nhận tiếp theo gồm có ngày 30 tháng 1 năm 1950, Liên Xô là một trong những nước đầu tiên cũng công nhận Việt Nam. Nhiều quốc gia khác cũng lần lượt công nhận Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trong năm 1950, bao gồm Triều Tiên, Tiệp Khắc, Đức, Ba Lan, Hungary, Bulgaria, Albania và Mông Cổ. Bây giờ, hãy nói về quy mô của nước Việt Nam năm 1945. Về diện tích, Việt Nam năm 1945 về cơ bản có hình dáng như ngày nay. Phía Bắc giáp Trung Quốc, phía Tây giáp Lào và Campuchia, phía Đông và Nam trải dài hơn 3.200 km đường bờ biển. Vậy diện tích đó được quản lý như thế nào? Trước khi độc lập, Pháp chia Việt Nam thành 3 kỳ, Bắc kỳ, Trung kỳ và Nam kỳ. Mỗi kỳ lại có luật pháp khác nhau và thuế má cũng khác nhau. Sau ngày độc lập, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tuyên bố thống nhất, nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một. Thủ đô được đặt tại Hà Nội, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập. Huế từ ngày đó không còn là kinh đô nữa mà là cố đô vì nhà Nguyễn đã thoái vị. Sài Gòn chợ lớn là trung tâm kinh tế lớn nhất của miền Nam. Còn nói về dân số, thì dân số Việt Nam năm 1945 khiêm tốn hơn nhiều so với bây giờ. Con số chính thức được nhiều nhà nghiên cứu công nhận dao động từ 23 cho đến 24 triệu dân, tức bằng khoảng 1/4 hiện nay. Còn trước đó, vào năm 1870, Việt Nam chỉ có khoảng 10 triệu người. Đến năm 1901, Pháp thống kê được 13 triệu người. Và đến năm 1943 là khoảng 22,6 triệu người. Con số năm 1945 là khoảng 23 cho đến 24 triệu người, nghe thì bình thường bởi vì Việt Nam chúng ta hiện nay đã có hơn 100 triệu người. Nhưng hãy thử đặt vào bối cảnh lúc đó mà xem. Để thấy rõ vị trí của Việt Nam, hãy xem dân số của các nước khác trên thế giới là bao nhiêu. Trung Quốc lúc bấy giờ dân số vào khoảng gần 550 triệu người. Ấn Độ dân số gần 400 triệu người. Nhật Bản dân số hơn 70 triệu người. Thái Lan dân số khoảng 15 triệu người. Campuchia dân số khoảng 3 triệu người. Và Lào dân số chưa tới 2 triệu người. Như vậy, trong cả khu vực Đông Dương, Việt Nam đã chiếm khoảng 80% dân số của toàn bán đảo. Nếu so với Đông Nam Á thì lúc bấy giờ Việt Nam đứng top 3 về dân số sau Indonesia và Philippines. Điều đó khiến Việt Nam trở thành một trong những quốc gia đông dân nhất Đông Nam Á thời bấy giờ. Nhưng dân số nước ta đông song lại phân bố không đồng đều. Vùng đồng bằng sông Hồng là nơi tập trung đông dân cư nhất, là một trong những khu vực nông nghiệp dày đặc nhất thế giới. Làng nọ liền làng kia. Người dân sống trong cảnh một thước đất ba người làm, chen chúc trong những ngôi nhà tranh vách đất. Vùng Trung Bộ thì thưa dân hơn vì giải đất hẹp, một bên là núi, một bên là biển, nhiều nơi đất đai cằn cỗi và bão lũ thì triền miên. Vùng đồng bằng Nam Bộ thì mới được khai phá khoảng hơn 200 năm, đất rộng và dân còn thưa, tức là bằng một phần rất nhỏ so với miền Bắc. Nhưng chính vì thế mà Nam Bộ trở thành nơi thu hút dân cư, di cư từ Bắc và Trung vào đây để mà sinh sống. Con người Việt Nam của năm 1945 phải trải qua rất nhiều thách thức. Và nói đến dân số Việt Nam năm 1945 thì phải nhắc đến một ký ức kinh hoàng mà cha ông ta đã phải trải qua, nạn đói Ất Dậu. Đầu năm 1945, cả miền Bắc chìm trong cái đói. Nhật bắt dân nhổ lúa trồng đay phục vụ chiến tranh. Pháp thì vơ vét thóc gạo, rồi thiên tai mất mùa. Thế là chỉ trong vòng mấy tháng ngắn ngủi, hơn 2 triệu đồng bào ta đã chết đói. Hãy thử hình dung, dân số Việt Nam lúc bấy giờ khoảng 24 triệu người, tức là trung bình cứ 10 người thì có một người chết đói. Con số 2 triệu người bằng cả dân số của nước Lào lúc bấy giờ, và cũng thêm một chút nữa là bằng dân số của Campuchia. Riêng ở Thái Bình, Nam Định, làng nào cũng có người chết. Nhiều nơi cả gia đình nằm co ro rồi tắt thở. Nó làm giảm dân số thực tế, nhưng đồng thời cũng để lại vết sẹo sâu sắc trong tâm trí của dân tộc ta. Trước tình cảnh ấy, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nghĩ ra một biện pháp giàu tính nhân văn, đó là phong trào hũ gạo cứu đói.
Mỗi bữa cơm trước khi vo gạo nấu, mỗi người bớt đi một nắm gạo bỏ vào hũ. Những nắm gạo nhỏ bé ấy tích góp qua từng ngày, từng tuần rồi sẽ trở thành cả thúng gạo, cả bao gạo. Khi trong làng có người đói, khi địa phương phát động cứu trợ, số gạo đó sẽ được mang ra để cứu người. Điều đặc biệt ở phong trào này là nó hoàn toàn tự nguyện. Người có nhiều thì góp nhiều, có gia đình khá giả sẽ mang cả bao gạo ra giúp. Người nghèo thì góp ít, chỉ cần một nắm nhỏ bé nhưng cũng không ai đứng ngoài. Nhờ tinh thần đó, chỉ trong một thời gian ngắn, phong trào đã lan ra khắp cả nước. Các tỉnh miền Bắc quyên được hàng trăm tấn gạo. Những bao gạo cứu đói được trở về những vùng quê kiệt quệ nhất sau nạn đói. Hàng vạn người nhờ vậy mà thoát chết. Điều kỳ diệu là nếu tính toán với 24 triệu dân, mỗi người bớt một nắm gạo thì mỗi ngày số gạo sẽ lên đến một con số rất nhiều. Phong trào hũ gạo cứu đói không chỉ giúp người dân vượt qua cơn khủng hoảng sau nạn đói mà còn khơi dậy tinh thần đoàn kết, ý thức cộng đồng, củng cố niềm tin của nhân dân và chính quyền mới. Người dân thấy rằng chính phủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ hô hào mà thực sự lo cho dân bằng những việc làm cụ thể, thiết thực và gắn bó với đời sống hàng ngày. Khó khăn thứ hai mà nước ta phải đối mặt lúc bấy giờ cũng liên quan đến câu chuyện dân số. Sau giặc đói, đó là giặc dốt. Nếu mà hỏi dân số Việt Nam năm 1945 có gì đặc biệt, thì câu trả lời là trẻ, đông nhưng mà lại thiếu chất lượng. Trẻ bởi là hơn một nửa dân số dưới 25 tuổi, nhưng mà tỷ lệ mù chữ thì rất cao. Bởi vì số người biết chữ ước tính chỉ chiếm khoảng từ 10 cho đến 15% dân số. Có nghĩa là trung bình cứ 10 người thì có 9 người không biết đọc, không biết viết. Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động phong trào diệt giặc dốt, cả làng, cả xã ngồi học y tờ buổi tối. Ngay sau khi đất nước ta giành được độc lập, chính phủ đã thành lập bình dân học vụ trên cả nước. Những lớp học bình dân buổi tối cho nông dân, thợ thuyền và quy định chế độ học chữ quốc ngữ bắt buộc và miễn phí. Nhờ thế mà giặc dốt đã được diệt trên phạm vi toàn quốc. Ngoài ra, dân số Việt Nam năm 1945, 24 triệu người còn phải đối mặt với những khó khăn khác. Ví dụ như là tuổi thọ trung bình rất thấp, chỉ khoảng 32 cho đến 35 tuổi. Nghĩa là phần lớn người dân chưa kịp già đã phải lìa đời vì bệnh tật, vì đói khát, vì chiến tranh. Tỷ lệ tử vong ở trẻ em cũng rất cao. Một gia đình thường sinh dăm 7 con nhưng chỉ quá nửa sống đến tuổi trưởng thành. Nghe vậy mới thấy, đông dân không đồng nghĩa với mạnh. Việt Nam năm 1945 là một quốc gia đông dân nhưng dân số chưa mạnh vì dân số trẻ mà nghèo, lại mù chữ, lại bệnh tật, lại đói kém. Năm 1945, dân số Việt Nam là 24 triệu người. Đến năm 1954, sau chiến thắng Điện Biên Phủ, dân số ước tính là khoảng 27 triệu người. Năm 1975, khi đất nước thống nhất, dân số ước tính khoảng gần 50 triệu người. Và năm 2025, dân số nước ta đã là hơn 100 triệu người. Đó là một sự tăng trưởng thần kỳ, nhưng hãy nhớ, từ cái nền ban đầu 24 triệu người năm 1945 chính là hạt giống. Không có cha ông chúng ta thì không có chúng ta ngày hôm nay. Khó khăn kế tiếp mà đất nước ta phải đối mặt thời điểm bấy giờ, đó là kinh tế. Toàn bộ tài sản mà chính quyền mới tiếp nhận chỉ còn khoảng 1,2 triệu đồng Đông Dương. Một con số chẳng thấm vào đâu so với nhu cầu nuôi 24 triệu dân và duy trì bộ máy nhà nước. Trong khi đó, nạn đói vẫn còn ám ảnh. Đứng trước hoàn cảnh ấy, Chủ tịch Hồ Chí Minh và chính phủ đã đưa ra một sáng kiến đầy táo bạo, phát động phong trào mang tên Tuần Lễ Vàng. Sau một tuần phát động từ ngày 17 đến ngày 24 tháng 9 năm 1945, nhân dân cả nước đã tích cực hưởng ứng Tuần Lễ Vàng, ủng hộ vàng, tiền, tài sản với giá trị quy đổi là 20 triệu đồng Đông Dương và 370 kg vàng, giúp chính phủ có đủ điều kiện và nguồn lực giải quyết khó khăn bức thiết về tài chính, củng cố, giữ vững thành quả cách mạng, tạo cơ sở vững chắc cho công cuộc kháng chiến và kiến quốc. Đồng bào cả nước không phân biệt giới tính, tuổi tác, tầng lớp, giai cấp, dân tộc, tôn giáo đều coi việc tham gia ủng hộ chính quyền cách mạng là trách nhiệm, nghĩa vụ, là bổn phận thiêng liêng. Nếu so sánh thì hũ gạo cứu đói đem lại cho người dân cái ăn, bình dân học vụ đem lại cho người dân cái chữ, Tuần Lễ Vàng chính là phong trào đem lại tài chính đầu tiên để xây dựng quốc gia. Và quan trọng hơn, nó là một minh chứng cho chân lý: dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong. Với sức dân, khó khăn nào cũng có thể vượt qua. Việt Nam năm 1945 là minh chứng cho việc nếu biết đoàn kết, 24 triệu người sẽ là 24 triệu viên gạch gây dựng tường thành vững chắc. Và quả thật, chỉ 9 năm sau, chính biển người ấy đã làm nên Điện Biên Phủ chấn động địa cầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Một câu chuyện về mặt địa lý, về mặt dân số, nhưng ở đó chúng ta thấy nhiều hơn những giá trị của lịch sử. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story.
đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.